đầu tiên khoan qua lên và rồi còn hình cái tóc, cái này là cái tóc mọi người. Cái nút trên ở trên tay mình đây nè, trên cái tay cầm mình đây là cái nút điều tóc mọi người. Khi mà mọi người chỉnh tốc độ thì mọi người dừng hẳn máy, sau đó mình chỉnh tốc độ nhanh chậm thôi mọi người. Còn cái nút đỏ cái bên mình đây là cái nút bấm giữ cho cái cây khoan này nó bấm giữ, mình không phải bấm cho cái nút này nữa thôi, mình bấm giữ hẳn cái khoan này, sau đó mình bấm này đó, và nó giữ cái đầu khoan của mình lại, mình không phải đây mình để xuống đây lại rồi mình bấm giữ lại ha. Còn nếu mọi người không có bấm giữ nữa thì mọi người bóp này, mọi người nhả ra. Còn đây cái đầu đỏ trên đây là cái đảo chiều qua trái qua phải là mình có thể bắt vít được mọi người. Đây, một cái cây khoan rất là thần thánh luôn ở bên mình luôn á. Ở trên đây là cái một bên khoan một bên búa, mọi người có thể thấy là một bên khoan một bên búa có cái hình cây búa, một cái mũi khoan đó mọi người. Rồi đây là cái thông số kỹ thuật bên mình. Đây là cái máy hàng của Malaysia mọi người, 910W 2800 vòng 1 phút, điện là dùng là điện 220 mọi người. Đây con máy rất là đẹp luôn á, sắc sảo từng con ốc luôn á mọi người ha, sắc sảo từng con ốc luôn. Cái đầu mang đanh là đầu 13 mọi người, mang đanh đầu 13. Rồi kèm theo máy là nó có những cái phụ kiện như thế này mọi người. Shop là shop biển, làm phụ kiện theo máy là có một cái tay cầm, một cái phá khoan, một cái mũi ta 6 ly, bên mình tặng kèm mũi 6 ly mọi người, theo máy là không có. Một cái thước đo nha mọi người, một cái thước đo để mình đo cái độ sâu của cái tường khoan. Một cái mét dây điện theo mét là cái mình cái con bố này có thể có bị trực tiếp bên mình, có mình tắt lại rồi cho mình xem lại